Ngày xưa chúng ta có cây đàn Hạ Uy Di, là cây đàn du nhập khoảng gần 100 năm trước, năm 1940 mấy thì du nhập vào Việt Nam và được sử dụng để diễn tấu trong âm nhạc tài tử sân khấu cải lương. Thì cây đàn Hawaii guitar này nó không có hộp cộng hưởng, nó chỉ có một miếng gỗ và nó sử dụng điện, nó không có hộp cộng hưởng. Và khi nó du nhập vào Việt Nam thì nó vẫn không có hộp cộng hưởng và nó có 6 dây. Với cây đàn Hawaii Di hay còn gọi là Hawaii guitar được du nhập vào Việt Nam, được người Việt Nam sáng tạo ra những kỹ thuật diễn tấu mới cho cây đàn Hawaii Di. Những cái kỹ thuật diễn tấu mới trên cây đàn Hawaii guitar đó thì người nước ngoài họ không diễn tấu những cái kỹ thuật đó. Đó là những cái kỹ thuật được sáng tạo từ người Việt Nam và lưu truyền đến bây giờ, mà nó không giống với những cái kỹ thuật diễn tấu của những cái người biểu diễn ở quốc gia khác. Cho nên những cái kỹ thuật diễn tấu trên cây đàn Hawaii Di đó là di sản, và Khánh áp dụng cái di sản đó lên trên cây đàn này. Ngày xưa người ta cũng có ý tưởng từ việc mà dùng cây đàn guitar họ để nằm ngang và họ dùng cục block. Họ dùng cục block này họ chặn dây để họ diễn tấu cây đàn guitar nằm ngang. Và dần dần thì nó trở thành cây đàn lap steel guitar hay còn gọi là Hawaii guitar. Khánh nghĩ là ngày xưa người ta để cái đàn guitar nằm ngang người ta diễn tấu, thì tại sao bây giờ mình không để cái đàn tỳ bà nằm ngang mình diễn tấu? Và Khánh đã sáng tạo ra nó với một cái ý tưởng là mình để cái đàn tỳ bà nằm ngang mình diễn tấu. Và mình đã có cái di sản, mình đã có di sản khoảng gần 100 năm của ông cha ta diễn tấu trên cây đàn Hạ Uy Di á. Và Khánh nghĩ đây là một cái cây đàn áp dụng được cái di sản đó, và cái hộp cộng hưởng, cái âm sắc của nó là âm sắc phát ra từ một cây đàn tỳ bà. Và có một chút thay đổi đó là dây sắt, tại vì dây sắt thì nó mới kêu được, chứ còn dây tơ nó không kêu được. Thì có một cái thay đổi đó, và Khánh đã cho nó một cái bộ dây mới, một cái bộ dây mà nó tương đối là nó mang tính hợp âm hơn. Quý vị có thể thấy từ dưới lên là đồ mi son đô, nó là hợp âm đô. Từ trên xuống á, những cái màu xanh lá cây á, bỏ cái dây đầu thì cái dây thứ hai là đồ son mi đô, thì nó là hợp âm đô thứ. Ý tưởng của Khánh chính là khi mà mình chặn dây, cái phần dây phía dưới nó sẽ tạo ra hợp âm đô, và khi mình di chuyển cục block tới đâu thì nó sẽ tạo ra hợp âm rê trưởng, mi trưởng, fa trưởng. Cái việc tạo ra hợp âm nó sẽ dễ dàng hơn cây đàn guitar nhiều. Còn cái phần trên thì mình muốn tạo hợp âm thứ thì mình lại đánh cái phần trên. Cái phần trên là từ dây thứ hai từ trên xuống, đồ son mi đô son, bỏ 2 dây cuối thì chúng ta sẽ có cái hợp âm đô thứ. Thì Khánh đã lên cái bộ dây này, nó cũng không giống với bất kỳ bộ dây nào khác trên thế giới, với mục đích là những cái người học chơi guitar họ sẽ thấy cái việc bấm để thay đổi cái hợp âm guitar nó quá khó. Đương nhiên là khi mà bấm hợp âm guitar khó như vậy, nó sẽ tạo ra những cái màu sắc rất là đặc biệt. Còn nếu mình chỉ chặn thì mình chỉ tạo ra được những cái hợp âm đơn giản thôi. Nhưng mà những cái người chơi họ bình thường họ chỉ cần là những cái hợp âm đơn giản để họ có thể chơi được nhạc, để họ có thể đệm hát được thôi. Thì Khánh sáng tạo ra cây đàn này để Khánh mong muốn là người ta, những cái người mà chơi đàn guitar họ thấy là khó quá, họ có thể tìm tới một cái dễ hơn mà vẫn cho họ cái cảm giác được chơi nhạc. Thì Khánh đã tạo ra cây đàn này với mong muốn đó. Và với bộ dây này, quý vị có thể thấy là phần màu xanh dương là nó la và nó fa. Thì ở cái âm mi dáng chúng ta có thể lên thành dây fa, và ở âm si ở ngoài để cái dây si đó với mục đích là tạo ra hợp âm 5 cho nó nhiều màu sắc hơn. Thì chúng ta có thể không lên cái âm si đó mà chúng ta lên âm la, và chúng ta không lên âm mi dáng mà chúng ta lên âm fa, thì chúng ta lại có một hệ thống gần như ngũ cung để chúng ta có thể đánh được nhạc cổ. Bởi vì cái đàn Hạ Uy Di thì chuyên trị nhạc cổ nhạc cổ tài tử và sân khấu cải lương. Những cái đàn trình tấu từ đầu đến giờ thì với cái mục đích của Khánh trong chương trình hôm nay đó là hướng tới sự đa dạng và đa năng, nên những cái đàn nào mà nó tính chất của nó đã nổi tiếng với cái thể loại nhạc nào thì Khánh sẽ dùng nó để diễn tấu ở một cái thể loại nhạc khác.